Hello, chào các bạn quay trở lại nha. Hôm nay ông chủ tập đoàn cà phê Trung Nguyên tiền nhiều để làm gì? Ha ha, tiền nhiều thì ra đồng làm máy cắt lúa các bạn. Ok, hôm nay chủ tịch tập đoàn cà phê Trung Nguyên là ở Mỹ Quốc Tây sẽ ra đồng cắt lúa nha các bạn. Tiền nhiều để làm gì? Tiền nhiều ra đồng cắt lúa nha. Đây. Thì cái máy phía sau chạy đó là cái máy đó của mình đó các bạn. Ok, chủ tập đoàn mà rất nhiều máy, mời các bạn cùng xem ha. Ngay chỗ mấy cây tre nè, ngay chỗ cái đám tre nhiều nhiều đó, 3 cây đó, ngay chỗ đó đó, ở bên dưới, ngay đó, ngay chỗ cái cây đầu cây đó, ngay chỗ đó, đó, đó. Lớn. Rồi xong luôn, vô hang rồi đó, vô hang rồi. Mê bắt chuột xém nữa đi cái điện thoại luôn.
Chớp hà không chớp hai tay, chớp một tay vậy. Bên kia đi, bên kia kìa. Bên kia rồi còn có máy giữ nữa kìa.